Comandante chỉ huy Đức mới đây đã cho ra một dòng sản phẩm mới bên cạnh chiếc cối C40 kinh điển. Nếu mà bạn chưa xem video về C40 thì hãy click vào cái đường link mình để ở trên này. Đây là một review rất hay về chiếc C40. Còn hôm nay chủ đề chính của chúng ta sẽ là sản phẩm mới nhất đến từ Comandante, đấy chính là X25 Trailmaster. Và trước khi bắt đầu với X25 Trailmaster đến từ Comandante thì hãy để lại một like, một subscribe cho video này. Và ngoài ra thì bọn mình cũng đã để những cái đường link donate ở phía dưới phần mô tả của video với từng mệnh giá từ 10.000 cho đến 100.000. Các bạn có thể ủng hộ mình qua những đường link này. Những cái số tiền nhận được từ cái việc mà mọi người ủng hộ mình sẽ dành ra để mua những cái dụng cụ cà phê mang về review và sau đó là giveaway lại cho cộng đồng những người xem của Espresso Maker. Còn bây giờ thì chúng ta cùng bắt đầu với X25 Trailmaster. Đây cũng là một trong những chiếc cối X25 Trailmaster đầu tiên có mặt tại Việt Nam. Và nhân đây mình cũng xin cảm ơn anh Duy đến từ thương hiệu Ditech đã cho mình mượn chiếc cối này về để trải nghiệm và có cái nội dung review ngày hôm nay. Đầu tiên phải nói đến vẻ bề ngoài thì cái chiếc cối X25 Trailmaster của chúng ta được hoàn thiện phía bên ngoài bằng cái chất liệu nhựa, nó có tên là Polymer QTP. Về cơ bản là nhựa nhưng cao cấp. Điều này nó giúp cho tổng trọng lượng chiếc cối của chúng ta giờ đây nó chỉ còn 418g thôi. Đây là một con số rất ấn tượng so với cả chiếc Comandante mà bản lắp với cả cái đế nhựa ấy, thì nó sẽ có khoảng hơn 500g. Và đối với cả những cái cối xay dòng như kiểu 1Z, K Plus nó sẽ khoảng 700-800g, hay là Kinu khoảng 1 cân. Thì cái chiếc cối này với cả cái trọng lượng 400g, một con số cực kỳ ấn tượng và nó đặc biệt có ý nghĩa đối với cả những người mà tham gia những hoạt động thể thao ngoài trời cường độ cao như là leo núi, như là trekking. Và cho dù là tối giản được 100 hay là 200-300g đều là những cái điều rất quý giá đối với cả những cái người chơi hệ này. Cá nhân mình thì mình cảm thấy đây là một chất lượng nhựa rất là xịn, rất là cao cấp. Nó có độ đàn hồi cao, nó có cảm giác rất là dẻo và bền bỉ. Nhưng thực tế nhựa vẫn là nhựa, nó không thể đem đến một cái cảm giác thỏa mãn như là chiếc cối C40 được làm bằng thép. Qua đấy thì mình cảm thấy nó có một cái chút hù thấm nhẹ khi mà cầm trên tay. Toàn bộ phần bên ngoài thân cối được nhấn nhá bằng những cái texture chìm nổi rất là đẹp, rất là cuốn hút ở đây. Và nó là những cái hình đa giác. Nó khiến cho chiếc Comandante X25 trở nên trông khá là mạnh mẽ, chắc chắn và nó có một chút gì đấy tính quân đội. Ngoài ra thì những cái họa tiết này nó không khiến cho cái việc mà chúng ta cầm nắm chiếc X25 nó chắc chắn hơn đâu. Mà cái việc cầm nắm chắc chắn ấy, nó đến từ cái logo Comandante ở hai mặt của chiếc cối này. Hai cái phần logo này nó được in nổi, nó khiến cho việc mà chúng ta cầm chiếc cối nó tì vào, cầm rất chắc chắn. Và nếu mà đây là ý đồ của nhà sản xuất thì mình nghĩ thực sự chúng ta nên dành cho họ một tràng vỗ tay. Ok, và đi xuống dưới, khi mà mở phần dưới này ra thì chúng ta sẽ có một cái cốc đựng cà khá là dài. Lúc đầu mình thấy cái thiết kế này nó hơi buồn cười, nhưng mà thực tế thì đây là một cái giải pháp duy nhất để một cái chiếc cối nhỏ như này có thể đựng được 25 cho đến 28g cà phê cho mỗi lần xay. Và mình không nghĩ đây là một vấn đề thực sự lớn. Đây mới là vấn đề lớn này. Khi mà xay xong ấy, chúng ta sẽ bị đọng lại những cái phần cà phê ở những cái rãnh xung quanh này. Và những cái phần cà phê này về sau khi mà chúng ta thậm chí vỗ như này nó không xuống cơ. Tại vì sau khi xay xong ấy, những lần mà chúng ta lắp ra lắp vào như này, vô tình nó nén cái lượng cà phê đấy vào lại rồi. Và với mình thì đây là một cái trải nghiệm khá là khó chịu với cả X25. Tiếp theo là cái phần núm chỉnh cỡ xay này. Việc làm một cái cốc đựng cà dài với cả một cái gioăng sâu như thế này khiến cho cái bề mặt của cái phần thân cối này với cả cái phần núm chỉnh cỡ xay nó khá là sâu. Điều này khiến cái việc khi mà chỉnh cỡ xay chúng ta sẽ phải thò tay vào hơi sâu một tí. Đối với mình, một người có bàn tay nhỏ, mình cảm thấy cái này không phải là vấn đề gì quá lớn. Còn đối với một người có bàn tay to hơn thì mình cũng không nghĩ nó là vấn đề lớn lắm. Nhưng điều mà thực sự khiến mình phàn nàn đấy chính là Comandante họ không có những cái lưu ý về cái việc là tinh chỉnh cỡ xay thô hay mịn vào những cái chiều này. Cái này nó khiến cho mình cảm thấy thực sự khó khăn trong cái việc mà mình trải nghiệm. Có nghĩa là vặn sang trái thì là thô, vặn sang phải là mịn, ok, đơn giản rồi. Nhưng không phải ai cũng có khả năng xác định phương hướng tốt toàn thời gian, và mình là một ví dụ. Đối với mình thì đây là một cái điểm trừ mà mình thực sự thấy khó chịu với nó. Ok, và chiếc cối X25 Trailmaster của chúng ta đi kèm sẽ có một cái nắp như thế này nữa. Và khi đóng cái nắp vào như thế này thì chúng ta sẽ có một chiếc cối X25 Trailmaster có khả năng chống nước. Cái điều này nó khiến cho cái chiếc cối của chúng ta đảm bảo được an toàn khi mà chúng ta ở trong những cái hoạt động cường độ cao, có khả năng bị rơi, bị ngấm nước thì ok, cái nắp này hoạt động tốt. Nhưng điều mình thực sự mong muốn đấy chính là làm sao Comandante họ có thể có một cái gờ nào đấy trên cái nắp này mà chúng ta có thể đính được cái phần tay quay vào đây. Vì thực tế khi mà chúng ta mang một cái chiếc cối đi lại di chuyển thì cái tay quay này nó mới chính là cái vấn đề nan giải lớn nhất khi mà chúng ta không biết lắp nó vào đâu cho nó thực sự dễ chịu cả.
Còn về hiệu năng thì chúng ta gần như không có sự thay đổi nào của chiếc X25 Trail Master so với cả chiếc C40 kinh điển, khi mà ở trong này vẫn là một cái trục với độ dài giữ nguyên như chiếc C40. Lưỡi xay 38mm Nitro Blade cũng được giữ nguyên và chúng ta sẽ có mỗi bước tinh chỉnh là 30 micron trên mỗi click. Điều này đồng nghĩa với việc bạn có thể thay những cái bộ phụ kiện thay thế như là Right Click của Comandante C40 sang chiếc X25 này một cách hoàn toàn đơn giản. Nhưng điều mình thực sự đánh giá cao đấy chính là chúng ta sẽ có một chiếc cối xay với cả một cái build chất lượng cao, với cả một cái độ đồng đều rất là tốt, cùng với cả cảm giác xay cực kỳ nhẹ nhàng như ở chiếc C40 ở trên một cái thân hình nhỏ gọn như thế này. Vì mình nhận ra một điều là một cái chiếc cối xay nhỏ gọn với chất lượng xay thực sự tốt nó vẫn luôn là một điều mà cực kỳ nhiều người đang tìm kiếm, còn thị trường thì lại chưa đem đến một cái tên nào thực sự xứng đáng cả. Và qua đấy thì Comandante X25 Trail Master đã thực sự làm được điều này, mặc dù chiếc X25 của chúng ta không nhỏ gọn cho lắm như là Q2 là C3, nhưng mà ok, nó đủ gọn và nó rất là nhẹ nhàng trong cái việc vận hành. Ngoài ra thì cái thân máy với kích thước nhỏ gọn như thế này cũng khiến Comandante trở nên thân thiện hơn rất nhiều đối với người dùng, khi mà ở chiếc C40 cái kích thước khá là to của nó khiến cho những người như là phụ nữ hay là những người có bàn tay nhỏ sẽ khá là cầm nắm nó sẽ gây ra cái hiện tượng cực kỳ mỏi ở cái phần gang bàn tay này, cũng như là cái bả vai của chúng ta sẽ rất là mỏi khi mà chúng ta phải cầm nắm lâu để xay. Chẳng hạn như là một shot espresso khoảng 18g mà chúng ta phải xay trong khoảng 2 phút đi, nó cực kỳ là mỏi. Thì đối với chiếc Comandante X25 Trail Master này chúng ta sẽ có cái cảm giác xay nó nhẹ nhàng hơn rất nhiều, mặc dù đâu đấy chúng ta vẫn sẽ phải chịu cái cảm giác mỏi đấy thôi. Và đây là điều cuối cùng mà mình muốn nhắc đến khi mà bạn đang muốn phân vân giữa hai lựa chọn là X25 hay là C40 của Comandante. Ở thị trường hai cái chiếc cối này đang có mức giá gần như là tương đương nhau hoặc là chênh lệch không đáng kể, thì cái yếu tố gì khiến bạn lựa chọn X25 hay là yếu tố gì khiến bạn lựa chọn C40? Câu trả lời chính là trải nghiệm. Đầu tiên là về âm thanh thì như mình đã làm ở cái clip review chiếc C40 rồi, thì C40 đem đến một cái âm thanh cực kỳ đặc trưng và nó đem đến một cái sự thu hút rất là lớn, ít nhất là đối với mình. Còn chiếc X25 ở đây thì chúng ta vẫn sẽ có một cái âm thanh không quá tệ, nhưng mà thực tế thì nó sẽ không thể thỏa mãn, nó sẽ không thể thú vị như ở chiếc C40 được. Tiếp theo là về trải nghiệm cầm nắm thì C40 được làm bằng kim loại, còn X25 được làm bằng nhựa. Nói gì thì nói thì linh hồn của chúng ta thuộc về kim loại, chúng ta sẽ luôn thích những cái thứ được làm bằng kim loại chắc chắn và cầm nó nặng trịch hơn là những cái loại được làm bằng nhựa. Qua đấy thì mình cũng thực sự đánh giá cao cái cảm giác khi mà chúng ta cầm trên tay chiếc C40 hơn. Nếu mà bạn không có những cái trở ngại về cái độ to của nó thì mình nghĩ C40 đem đến một cái cảm giác cầm nắm vượt trội hơn so với cả X25 Trail Master. Và cuối cùng là về yếu tố thẩm mỹ, đặt lên bàn cân so sánh X25 và C40 thì thực sự mình thấy C40 đẹp hơn, thiết kế kinh điển hơn và mình có cảm xúc hơn với cả cái chiếc C40 so với cả chiếc X25. Và mình nghĩ cũng sẽ rất nhiều người đồng quan điểm đấy với mình, và nếu như bạn cũng thấy thế hãy để lại một like, một comment. Vậy có nghĩa là ở góc độ cá nhân thì mình đánh giá cao hơn trải nghiệm với chiếc C40 hơn là chiếc X25 Trail Master chúng ta đang có ở ngày hôm nay. Nhưng mình sẽ đưa ra lời khuyên cho bạn, nếu mà bạn đang tìm đến chiếc X25 như là một lựa chọn thì bạn sẽ cần là một người luôn luôn có xu hướng đi du lịch, luôn luôn có xu hướng muốn trải nghiệm những cái hoạt động thể dục thể thao nó mang tính cường độ cao, hoặc là bạn đang tìm đến một chiếc cối xay tay nhỏ với hiệu năng thực sự tốt đã được kiểm chứng rồi, thì mình nghĩ ở trong hai trường hợp đấy X25 luôn luôn là một lựa chọn cực kỳ đáng để sở hữu. Ok, và trên đây là review toàn bộ trải nghiệm của mình với chiếc cối X25 Trail Master, chiếc cối xay mới nhất đến từ Comandante. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo của FX Maker.